Tình hình chiến sự Đông Âu tiếp tục gia tăng sức nóng trên khắp các mặt trận tiền tuyến, với những màn đối đầu trực diện so kè sức mạnh vũ khí của hai bên. Cận cảnh trực thăng tấn công Ka-52 của Nga dễ dàng cân 2 chiếc xe tăng của Ukraine. Không thua kém, Ukraine tung hình ảnh hệ thống tên lửa phóng loạt uy lực của nước này, phá tan pháo tự hành của Nga. Cũng liên quan đến vấn đề vũ khí, Kiev nhận hàng tỷ đô la tiền viện trợ quân sự sau hội nghị thượng đỉnh mới nhất của nhóm 50 nước hỗ trợ Ukraine. Đáng chú ý, Tổng thống Zelensky bị tẩy chay tại Quốc hội Thụy Sĩ, thực hư ra sao? Trong khi đó, Điện Kremlin phản ứng trước tuyên bố sẽ loại bỏ người Nga càng nhiều càng tốt của Ukraine. Cũng ở châu Âu, Ba Lan lần đầu báo cáo cuộc tấn công từ lãnh thổ Belarus. Tình hình bán đảo Triều Tiên tiếp tục căng thẳng liên quan đến chương trình tên lửa của Triều Tiên. Mới đây, Mỹ vừa tung lệnh trừng phạt mới ngay sau khi Bình Nhưỡng thực hiện vụ phóng 2 tên lửa đạn đạo. EU cam kết viện trợ 560 triệu euro cho người dân tị nạn Syria. Người dân Jordan thích thú chiêm ngưỡng cúp vô địch bóng rổ thế giới 2023. Tất cả sẽ có trong chương trình ngày hôm nay. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, chiến sự ở Ukraine đang diễn biến hết sức khốc liệt trong bối cảnh Ukraine thực hiện phản công ồ ạt và Nga vẫn kiên quyết chống trả quyết liệt. Mới đây, Bộ Quốc phòng Nga vừa công bố đoạn video quay lại cảnh chiếc trực thăng tấn công đa nhiệm Ka-52 của nước này liên tục phóng tên lửa, một mình cân 2 xe tăng của quân đội Ukraine. Hình ảnh được trích xuất từ camera gắn trên chính trực thăng Ka-52 có cú đúp tiêu diệt 2 xe tăng Ukraine. Trong video, phương tiện quân sự hạng nặng của Ukraine đã bị phá hủy và bốc khói đen dày đặc khi chúng cố tiến gần đến các cứ điểm của Nga ở mặt trận Donbass. Máy bay trực thăng tấn công tiên tiến Ka-52 của Nga đã được sử dụng rộng rãi trong cuộc xung đột ở Ukraine, vốn kéo dài hơn một năm qua. Loài trực thăng này được đưa vào biên chế cách đây hơn một thập kỷ, có khả năng hoạt động hiệu quả trong mọi điều kiện thời tiết, cả ban ngày và ban đêm. Trong khi đó, các nguồn tin tình báo của Ukraine trong tuần này cũng đã công bố một đoạn phim kịch tính ghi lại cảnh Ukraine phá hủy 3 khẩu pháo của Nga. Trong video, 3 khẩu pháo tự hành 2S-19 MSTA F152mm dường như đã bị hủy gần Novopetrikivka của Donetsk. Sau 3 tiếng nổ, khói xám xuất hiện bốc ra từ các khẩu lựu pháo. Theo một tài khoản Twitter, Kiev đã sử dụng hệ thống tên lửa phóng đa hướng GMLRS do phương Tây cung cấp trong cuộc tấn công này. Kể từ khi bắt đầu cuộc chiến, Mỹ và các đồng minh NATO đã viện trợ hàng tỷ đô la để hỗ trợ các nỗ lực phòng thủ của Ukraine. Mặc dù không rõ chính xác vũ khí trong video có phải là GMLRS hay không, nhưng quỹ đạo và lực được bắn ra tương đồng với hệ thống tên lửa này. GMLRS là một hệ thống tên lửa đất đối đất được thiết kế để tấn công, tiêu diệt hoặc vô hiệu hóa các mục tiêu bằng cách sử dụng hỏa lực gián tiếp. Được trang bị với độ chính xác cao hơn tên lửa đạn đạo, GMLRS cũng có xác suất tiêu diệt mục tiêu cao hơn. GMLRS có tầm bắn lên tới 43 dặm, có thể bắn chính xác trong khoảng 2 đến 5 mét, tính từ mục tiêu và sở hữu đầu đạn nổ mạnh 90 kg. Hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS mà Ukraine đang sử dụng bao gồm tên lửa pháo binh cơ động cao, xe tải bọc thép và GMLRS. HIMARS đã được chứng minh trong chiến đấu khi quân đội Mỹ triển khai sử dụng vào những năm 1990, khi cuộc phản công của Ukraine đang diễn ra. Các hệ thống GMLRS này sẽ được sử dụng thường xuyên hơn. Hôm 15 tháng 6, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin tiết lộ một số quốc gia đã cam kết cung cấp gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine tại hội nghị thượng đỉnh Ramstein lần thứ 13 của nhóm hỗ trợ Ukraine vừa diễn ra ở Bruxelles, Bỉ. Theo ông Austin, những quốc gia nêu trên gồm Mỹ, Anh, Đan Mạch, Hà Lan, Canada, Đức, Na Uy và Ý. Cụ thể, Bộ trưởng Quốc phòng Canada Atina Anand cho biết nước này sẽ cung cấp đợt viện trợ quân sự lớn nhất từ trước đến nay cho Ukraine, trị giá 500 triệu đô la Mỹ. Gói này bao gồm 10.000 viên đạn 105mm, 288 tên lửa không đối không AIM-7 Sparrow, các loại vũ khí hạng nhẹ cùng những sự hỗ trợ khác như bảo dưỡng xe tăng Leopard 2, huấn luyện binh lính, phi công và kỹ thuật viên. Theo bà Anand, Ottawa đã chuẩn bị 200 xe bọc thép Senator cho Kiev,
Trong đó 116 chiếc đã được chuyển giao và 18 chiếc còn lại sẽ đến Ukraine trong những ngày tới. Trong khi đó, Mỹ, Anh, Đan Mạch và Hà Lan tạo nên liên minh 4 nước viện trợ hàng trăm tên lửa phòng không cùng các thiết bị khác giúp Ukraine bảo vệ bầu trời. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, Đan Mạch cũng đã công bố một gói hỗ trợ quân sự riêng biệt trị giá 2,6 tỷ đô la cho Ukraine, song không nêu thông tin chi tiết. Ngoài ra, Copenhagen còn viện trợ Ukraine 10.500 quả đạn pháo trong một nỗ lực chung với Na Uy. Về phía Ý, nước này cho biết đợt viện trợ mới của họ sẽ đáp ứng các nhu cầu cần thiết của Ukraine để tự vệ. Nhóm hỗ trợ Ukraine gồm khoảng 50 nước, thường xuyên tổ chức hội nghị thượng đỉnh nhằm phối hợp hỗ trợ Ukraine trong cuộc xung đột với Nga. Cũng trong ngày 15 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có bài phát biểu trước Quốc hội Thụy Sĩ thông qua liên kết video. Nhà lãnh đạo thúc giục các nhà lập pháp Thụy Sĩ thay đổi lập trường của nước này về xuất khẩu vũ khí, cũng như kêu gọi sự ủng hộ nhiều hơn trong cuộc chiến với Nga. Tuy nhiên, bài phát biểu của ông Zelensky đã vấp phải sự phản ứng dữ dội từ Đảng Nhân dân, đảng nắm nhiều ghế nhất trong Quốc hội Thụy Sĩ. Đảng Nhân dân cánh hữu hiện giữ 53 trong số 200 ghế ở Hạ viện Thụy Sĩ và 6 trong 46 ghế ở Thượng viện. Họ cho rằng bài phát biểu của Tổng thống Zelensky đang thể hiện sự can thiệp thô bạo vào các vấn đề nội bộ của Thụy Sĩ. Ông Anfriel Her, thành viên Đảng Dân Chủ, nói, "Chúng tôi hiểu Tổng thống Zelensky đang muốn làm mọi thứ để bảo vệ Ukraine, nhưng không thể gây áp lực cho chúng tôi về vấn đề trừng phạt hoặc chuyển giao vũ khí." Việc mời diễn giả làm khách mời diễn thuyết tại cơ quan lập pháp Thụy Sĩ là một điều hiếm khi xảy ra, với chỉ khoảng 20 lần kể từ những năm 1970 cho đến nay. Hơn nữa, bài phát biểu của Tổng thống Zelensky là bài phát biểu đầu tiên của một nhà lãnh đạo nước ngoài trước Quốc hội Thụy Sĩ, được thực hiện thông qua liên kết video. Thụy Sĩ từ lâu muốn giữ lập trường là một quốc gia trung lập, tuy nhiên hình ảnh này phần nào bị hoen ố sau khi quốc gia Trung Âu quyết định tham gia các biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Nga liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, Thụy Sĩ vẫn kiên quyết từ chối cho phép tái xuất khẩu vũ khí do nước này sản xuất sang Ukraine, bất chấp áp lực ngày càng gia tăng từ đồng minh, bao gồm Mỹ. Tiếp tục một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Hôm 15 tháng 6, Chánh Văn phòng Tổng thống Ukraine, ông Mikhail Podolyak đã nói rằng Ukraine hiện chỉ có một kế hoạch, đó là loại bỏ quân Nga ở mức tối đa. Nga sau đó đã lên tiếng phản ứng trước tuyên bố này. Ông Podolyak nói chỉ có một kế hoạch tiến công theo kiểu quyết liệt nhất và loại bỏ người Nga trên chiến tuyến này. Ông khẳng định kịch bản duy nhất có thể xảy ra đó là Ukraine sẽ giành được đường biên giới trước năm 1991. Trở lại vào tháng 5, ông Podolyak cũng tuyên bố rằng Ukraine không thích Nga cũng như những quan chức đại diện cho Nga. Tuyên bố nổ ra sau khi Giám đốc Cơ quan Tình báo Quân đội Ukraine nói rằng ông đã loại bỏ các nhân vật của công chúng Nga. Đầu tuần này, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov tiết lộ rằng Kiev đã được các quốc gia phương Tây chỉ thị trong những ngày đầu xung đột rằng phải loại bỏ càng nhiều người Nga càng tốt trước khi đầu hàng. Trong khi đó, khi được yêu cầu bình luận về nhận xét của ông Podolyak, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov đã châm biếm rằng có lẽ ông Podolyak đang muốn nói đến việc loại bỏ binh lính của chính nước mình càng nhiều càng tốt. Ukraine tuyên bố tổng động viên vào ngày 24 tháng 2 năm 2022, vài giờ sau khi Nga khởi động chiến dịch quân sự tại nước này, đồng thời cấm tất cả nam công dân Ukraine từ 18 đến 60 tuổi ra nước ngoài. Mùa hè năm ngoái, Bộ trưởng Quốc phòng Oleksiy Reznikov cho biết Kiev đã huy động khoảng 700.000 người. Trong khi đó, Nga đã ra lệnh huy động một phần vào tháng 9 năm ngoái, kêu gọi 300.000 quân dự bị. Đài RT đưa tin Tổng thống Uganda Yoweri Museveni mới đây tuyên bố ông sẽ không tham gia phái đoàn đến Ukraine và Nga cho sứ mệnh giải quyết xung đột Đông Âu do vấn đề sức khỏe. Phái đoàn bao gồm các nhà lãnh đạo châu Phi dự kiến có mặt tại thủ đô Kiev của Ukraine và thành phố Saint Petersburg của Nga, lần lượt là vào ngày 16 và 17 tháng 6. Ông Museveni đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19 vào ngày 7 tháng 6. Ông cho biết bản thân vẫn đang tự cách ly vì các xét nghiệm trong tuần này cho thấy sức khỏe của ông vẫn chưa hồi phục. Theo kế hoạch trước đó, 7 nguyên thủ quốc gia châu Phi sẽ gặp mặt trực tiếp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin để trình bày sáng kiến hòa bình mà họ đề xuất. Phái đoàn hòa giải bao gồm các nhà lãnh đạo của Comoros, Ai Cập, Nam Phi, Senegal, Congo và Zambia. Đại sứ Uganda Ruhakana Rugunda sẽ thay Tổng thống Museveni tham gia phái đoàn. Ông Museveni cho biết phái đoàn đã đến Ba Lan vào ngày 15 tháng 6. Từ đó họ sẽ lên một chuyến tàu tới Kiev để làm trung gian hòa giải trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Sáng kiến hòa bình của châu Phi có tên là Đường đến Hòa bình đã được Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa công bố vào tháng trước. Cả Ukraine và Nga đều đồng ý đón tiếp và lắng nghe ý kiến của phái đoàn đến từ châu Phi, lục địa vốn chịu ảnh hưởng nặng nề bởi tác động của cuộc khủng hoảng Ukraine. Thưa quý vị, người đứng đầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, Rafael Grossi đã đến thăm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia do Nga kiểm soát, thuộc khu vực cùng tên ở miền nam Ukraine hôm 15 tháng 6. Chuyến thị sát diễn ra sau thảm họa vỡ đập Kakhovka ở hạ lưu sông Dnipro gây thiệt hại nặng nề. Sau vụ vỡ đập, mực nước của hồ chứa cung cấp nước làm mát 6 lò phản ứng hạt nhân của nhà máy Zaporizhzhia đã giảm sâu. Tổng giám đốc IAEA Grossi mô tả tình hình tại nhà máy là nghiêm trọng. Ông nói thêm, khả năng Moscow và Kiev ký một văn bản đảm bảo an ninh cho nhà máy Zaporizhzhia là không khả quan trong bối cảnh các cuộc giao tranh vẫn nổ ra gần cơ sở. Theo ông Grossi, các thanh sát viên IAEA sẽ tiếp tục ở lại nhà máy để theo dõi tình hình. Chuyến thị sát của người đứng đầu IAEA bị hoãn một ngày vì giao tranh ác liệt giữa lực lượng Nga và Ukraine liên tục diễn ra. Nga đã giành quyền kiểm soát cả nhà máy Zaporizhzhia và đập thủy điện Kakhovka ngay sau khi Tổng thống Vladimir Putin phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Ông Grossi từng nhiều lần kêu gọi chấm dứt các hoạt động quân sự quanh nhà máy nhằm ngăn chặn bất kỳ nguy cơ xảy ra sự cố thảm khốc nào. Hiện 6 lò phản ứng hạt nhân của nhà máy Zaporizhzhia đều đang ngừng hoạt động. Một sự kiện nóng khác ở châu Âu, Pravda dẫn tuyên bố của lính biên phòng Ba Lan cho biết cách đây vài ngày, họ ghi nhận những phát súng đầu tiên được bắn từ lãnh thổ Belarus, khiến một chiếc xe chuyên dụng bị hư hại. Hiện chưa rõ loại vũ khí nào được sử dụng trong cuộc tấn công. Sự việc hiện đã được báo cáo tại Quốc hội Ba Lan. Đại diện lực lượng biên phòng Ba Lan, Đại tá Arkadiusz Tioniuk cho biết, những phát đạn đã đe dọa trực tiếp đến tính mạng của 2 lính biên phòng, những người có mặt trên chiếc xe bị tấn công. Vị quan chức đồng thời cho biết, đội tuần tra của họ gần như bị những người bên kia biên giới ném đá gần như hàng ngày. Hiện Belarus, quốc gia đồng minh thân cận nhất của Nga ở châu Âu, chưa bình luận về vụ việc. Kể từ đầu năm đến nay, lực lượng biên phòng Ba Lan đã ghi nhận hơn 12.000 nỗ lực vượt biên trái phép từ Belarus. Các công dân của nước thứ ba như Afghanistan, Syria, Iraq, Yemen và Somalia đã đến Belarus và từ đây họ thực hiện hành trình qua các quốc gia EU. Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko bị cáo buộc hỗ trợ những nỗ lực này, qua đó tạo nên cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới các nước láng giềng châu Âu. Năm ngoái, Ba Lan đã hoàn thành xây dựng hàng rào ngăn cách với Belarus để ngăn chặn làn sóng di cư bất hợp pháp. Tiếp tục chương trình là các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, Mỹ mới đây cho biết Washington sẽ nhắm mục tiêu làm suy yếu chương trình phát triển tên lửa của Triều Tiên trong các biện pháp trừng phạt mới. Động thái này được đưa ra sau khi Bình Nhưỡng vừa bắn 2 tên lửa đạn đạo tầm ngắn hôm 15 tháng 6. Quân đội Hàn Quốc trước đó cho biết Triều Tiên đã bắn 2 tên lửa tầm ngắn ở ngoài khơi bờ biển phía đông hôm thứ Năm, chưa đầy 1 giờ sau khi Bình Nhưỡng lên tiếng cảnh báo rằng nước này sẽ đưa ra phản ứng không thể tránh khỏi đối với các cuộc tập trận quân sự giữa quân đội Mỹ-Hàn. Bộ Tài chính Mỹ cho biết đã áp đặt lệnh trừng phạt đối với 2 công dân Triều Tiên mà họ cáo buộc rằng có liên quan đến việc mua sắm thiết bị và vật liệu hỗ trợ chương trình tên lửa đạn đạo của Triều Tiên. Động thái của Bộ Tài chính Mỹ hôm 15 tháng 6 nhắm vào một người đại diện của Viện Hàn lâm Khoa học Tự nhiên có trụ sở tại Bắc Kinh. Washington khẳng định đây là một tổ chức cấp quốc gia chịu trách nhiệm nghiên cứu và phát triển các hệ thống vũ khí tiên tiến của Triều Tiên. Washington cho biết vợ người này đang làm việc tại Đại sứ quán Triều Tiên ở Trung Quốc cũng đã bị trừng phạt. Liên minh châu Âu hôm 15 tháng 6 đã cam kết viện trợ 560 triệu euro cho các quốc gia láng giềng của Syria. Gói hỗ trợ này nhằm giúp các quốc gia trang trải chi phí tiếp nhận những người dân tị nạn Syria. Ông Joseph Borrell, người đứng đầu chính sách đối ngoại của EU, đã cam kết viện trợ 560 triệu euro tại hội nghị các nhà tài trợ quốc tế ở Bruxelles. Ông nói trong năm qua đã có rất ít tiến bộ hướng tới một giải pháp cho cuộc xung đột Syria. Ông nhấn mạnh rằng gói viện trợ này dành cho người dân Syria chứ không phải cho chính quyền Damascus do Tổng thống Bashar al-Assad lãnh đạo. Kể từ năm 2011, hơn 500.000 người đã thiệt mạng ở Syria sau khi chính quyền Assad đàn áp dã man những người biểu tình ôn hòa. Diễn biến này đã đẩy Syria vào một cuộc chiến phức tạp, thu hút các thế lực nước ngoài và các chiến binh thánh chiến. Liên Hợp Quốc cho biết hơn 12 triệu người dân Syria đã phải di tản do xung đột. Trong số đó có 5,4 triệu người sống tị nạn tại các nước láng giềng. Ông Borrell cho biết EU sẽ duy trì các biện pháp trừng phạt đối với chế độ của ông Assad. Ông nói EU cũng không ủng hộ việc đưa người dân Syria trở về nước, trừ khi những chuyến hồi hương được thực hiện trên cơ sở tự nguyện, đảm bảo an toàn cho người dân và được các tổ chức quốc tế giám sát.
Năm ngoái, hội nghị các nhà tài trợ tại Bruxelles dành cho những người dân Syria di cư đã quyên góp được 6,7 tỷ đô la. Cũng ở Trung Đông, hãng thông tấn SPA đưa tin, Ả Rập Xê Út đã chi hơn 96 tỷ đô la cho các hoạt động viện trợ nhân đạo. Khoản tiền này dùng để hỗ trợ cho 167 quốc gia trên thế giới, tính từ năm 1996 đến năm 2023. Tiến sĩ Abdullah bin Abdulaziz Al Rabia là tổng giám sát của Trung tâm Hỗ trợ Nhân đạo và Cứu trợ Khẩn cấp Qais Relief của Ả Rập Xê Út. Ông đã có cuộc gặp với các chuyên gia truyền thông và những người có ảnh hưởng ở Tây Ban Nha. Trong cuộc họp, ông Al Rabia nói rằng Qais Relief đặt mục tiêu trở thành trung tâm quốc tế hàng đầu về viện trợ nhân đạo. Ông đồng thời nhấn mạnh các giá trị cốt lõi của Qais Relief là công bằng, minh bạch, chất lượng, chuyên nghiệp, chủ động, sáng tạo và xây dựng quan hệ đối tác. Ông Al Rabia cho biết, Qais Relief đã thực hiện 2.374 dự án trị giá hơn 6,2 tỷ đô la tại 91 quốc gia. Các sáng kiến được thực hiện bởi sự hợp tác của 175 đối tác địa phương, khu vực và quốc tế kể từ khi thành lập trung tâm vào tháng 5 năm 2015. Ông Al Rabia cho biết, trong số các ưu tiên của Qais Relief là hỗ trợ cho hơn 885 dự án dành cho phụ nữ và 815 dự án dành cho trẻ em. Ông cho biết, các dự án của Qais Relief đã vô hiệu hóa 402.000 quả mìn ở Yemen do lực lượng dân quân Houthi đặt và cung cấp chi giả cho thường dân bị thương trong chiến tranh. Ông Al Rabia cũng lưu ý rằng, Vương quốc ông đã tiếp nhận hơn 1 triệu người tị nạn từ Yemen, Syria và Myanmar. Tại đây họ cung cấp việc làm, chăm sóc sức khỏe và giáo dục miễn phí. Ông cho biết, Ả Rập Xê Út muốn hòa nhập những người tị nạn vào xã hội trong nước. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật về văn hóa xã hội. Vatican hôm 15 tháng 6 đã công bố những bức ảnh đầu tiên của Đức Giáo hoàng Francis sau ca phẫu thuật thoát vị thành bụng. Dự kiến người đứng đầu Vatican sẽ xuất hiện trong vài ngày tới. Theo hình ảnh, Giáo hoàng Francis có sức khỏe ổn định và ngồi trên xe lăn khi đến thăm khu điều trị ung thư dành cho trẻ em tại bệnh viện Gemelli ở Roma, bên cạnh căn phòng ngài nằm dưỡng bệnh suốt hơn một tuần qua. Đức Giáo hoàng, 86 tuổi, đã trải qua ca phẫu thuật thoát vị thành bụng kéo dài 3 ngày vào ngày 7 tháng 6 tại Gemelli. Kể từ đó, ngài ở lại bệnh viện để hồi phục. Các buổi thuyết giảng của Giáo hoàng đã bị hủy bỏ cho đến ngày 18 tháng 6. Theo truyền thống, người đứng đầu Giáo hội Công giáo Roma sẽ nghỉ ngơi trong toàn bộ tháng 7. Ngài chỉ xuất hiện trước công chúng trong các buổi ban phép lành vào Chủ nhật hàng tuần. Do đó, Đức Giáo hoàng sẽ có một tháng tĩnh dưỡng trước khi thực hiện chuyến công du đến Bồ Đào Nha từ ngày mùng 2 đến mùng 6 tháng 8 nhân Đại hội Giới trẻ Thế giới và sau đó là Mông Cổ từ ngày 31 tháng 8 đến ngày mùng 4 tháng 9. Một đợt nắng nóng kéo dài khoảng 15 ngày từ đầu tháng đang bao trùm Mexico, khiến nhiệt độ ở một số khu vực phía bắc nước này như Nuevo León, thủ phủ bang Monterrey, bị đẩy lên mức đỉnh điểm là trên 45 độ C. Đây là đợt nắng nóng thứ 3 ở Mexico kể từ đầu năm nay. Tại thủ đô Mexico City, nơi nằm ở độ cao hơn 2.000 mét so với mực nước biển, người dân địa phương buộc phải tìm kiếm những nơi râm mát để tránh nóng. Trong khi đó, tại thành phố biên giới Ciudad Juárez, một chiến dịch đã được phát động với mục đích đưa chú hươu cao cổ tên Benito đến nơi khác mát mẻ hơn. Theo dữ liệu từ năm 1880 đến năm 2005 do Đại học Quốc gia Mexico công bố gần đây, các đợt nắng nóng thường tấn công Mexico vào tháng 4 và tháng 5. Tuy nhiên, trong năm nay, theo các chuyên gia cho biết, thời tiết đang trở nên ngày càng khắc nghiệt do hạn hán. Trong khi đó, ở phía nam châu Mỹ, một số khu vực của Bolivia đang bị bao phủ bởi tuyết và sương giá, khiến vùng nông nghiệp ở miền nam quốc gia Arden này phải đối mặt với một mùa vụ thất bát. Vùng sản xuất rượu vang Tajira của Bolivia hôm 15 tháng 6 ghi nhận nhiệt độ giảm xuống dưới 0 độ C. Trong khi đó, tại vùng trồng đậu tương Santa Cruz, mùa màng bị hư hại sau khi sương giá bao trùm các đồn điền. Những trận mưa xối xả gây lũ lụt khiến đường xá trong khu vực ách tắc, làm một người thiệt mạng và buộc nhiều người phải sơ tán. Ở khu vực nhiệt đới lân cận Beni, thời tiết khắc nghiệt đã giết chết ít nhất 50 con gia súc. Người dân địa phương phải đốt lửa sưởi ấm cho các con vật để tránh chúng bị hạ thân nhiệt. Cơ quan khí tượng Bolivia đã đưa ra cảnh báo màu da cam khiến người dân đề phòng thời tiết băng giá bất thường hiện nay. Hôm 15 tháng 6, người dân Jordan đã có cơ hội chiêm ngưỡng và chụp ảnh cùng với chiếc cúp vô địch của giải bóng rổ thế giới FIBA Basketball World Cup năm 2023 tại thành cổ Amman. Hoạt động này là một phần trong chuyến hành trình vòng quanh Vương quốc Jordan kéo dài 2 ngày của chiếc cúp. Một người hâm mộ bóng rổ tên Aladin Hashwa nói,
Một sáng kiến rất tuyệt vời, bóng rổ là một trong những môn thể thao được ưa chuộng và cũng là thế mạnh của Jordan. Đó là một niềm tự hào lớn khi Jordan lần thứ 3 xuất sắc giành vé tham dự giải vô địch bóng rổ thế giới. Trong khuôn khổ vòng bảng, Jordan nằm ở bảng C cùng với Mỹ, New Zealand và Hy Lạp. Giải dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 25 tháng 8 đến ngày 10 tháng 9 ở 3 quốc gia: Philippines, Nhật Bản và Indonesia. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.